Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau thực hiện món gỏi bắp bò hoa chuối nha. Ý tưởng tuyệt vời cho những bữa tiệc hoặc đơn giản là các bạn muốn đổi vị cho bữa cơm gia đình. Thịt bắp bò vô cùng mềm ngọt được kết hợp với hoa chuối tươi giòn. Cùng hòa quyện vào đó là công thức nước sốt chua ngọt thấm vị. Thêm rau thơm, mè rang tạo cảm giác vừa kích thích vị giác lại vừa tươi mới, mát mẻ. Phải nói là ngon khỏi chê luôn. Khi ăn hết đĩa rồi không muốn dừng luôn các bạn ơi. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Nếu thích video nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình nha. Mời các bạn tham khảo thêm những nguyên liệu cần chuẩn bị ngay sau đây hoặc xem cụ thể dưới phần mô tả của video. Các bạn có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video nha. Đầu tiên mình sơ chế bắp chuối ha. Chuẩn bị một thau nước lạnh. Cho vào đây 1 muỗng cà phê muối. Vắt vào nửa trái chanh lớn, hòa tan. Ở Mỹ rất khó tìm mua được bắp chuối tươi ngon như ở Việt Nam, nên có gì thì mình dùng đó nha các bạn. Hôm nay thì mình dùng bắp chuối này nè. Các bạn lột bỏ bớt những cái bẹ già bên ngoài, cắt bỏ đi phần cùi cứng này. Rồi mình dùng dao bào thật mỏng, cho vào thau nước có pha muối và chanh luôn ha các bạn. Bắp chuối này đã giữ lạnh rồi, tuy không trắng bằng bắp chuối tươi, bắp chuối hột, nhưng biết cách làm thì thành phẩm vẫn ngon lắm nha các bạn. Cách chọn bắp chuối giữ lạnh thì hơi khó đó, đôi lúc mình cũng bị nhầm đó các bạn. Kinh nghiệm nhỏ là các bạn nhìn thấy trên cuống nó còn cứng và vết cắt vẫn còn mới, không bị quá đen là được ha. Nếu không có dao bào thì các bạn có thể xắt mỏng như vậy cũng được ha. Xắt đến đâu thì mình ngâm vào đến đó để bắp chuối được trắng giòn nha. Tiếp theo thì mình sơ chế những nguyên liệu thơm. Sả thì các bạn dùng 4 đến 5 tép. Cắt khoanh phần non. 1/4 thì các bạn băm nhỏ, còn 1/4 thì mình để nguyên khoanh ha. Phần thân sả các bạn đập dập ra, bó lại cho gọn, rồi lát nữa mình sẽ dùng đến nha. Xắt hành tím ra to to như thế này ha. Mình dùng khoảng 3 củ vừa. Hành tây thì mình xắt mỏng ra như vậy. Cho ngay vào ngâm trong nước đá để hành bớt đi vị hăng và giúp hành giòn hơn đó các bạn. Băm nhuyễn khoảng 4 tép tỏi, khoảng 20g đó. Mình cho qua đây luôn. Ớt này thì mình đã bỏ hạt rồi. Xắt sợi một ít để trộn chung với gỏi cho thêm màu sắc ha. Bạn nào có ớt sừng thì mình dùng càng ngon nha. Và mình băm nhuyễn vài trái ớt nữa nha. Còn đây là rau húng lủi. Mình cắt to to như thế này. Rau gia vị sẽ giúp cho món gỏi của chúng ta thơm hơn. Nếu không có húng lủi thì các bạn có thể thay thế bằng rau răm, húng cây hoặc là một ít rau quế cũng được. Nhưng húng lủi là hợp nhất nha. Kế đến thì mình xắt bắp bò nè. Bắp bò thì các bạn chọn mua những cái bắp bò nhỏ như thế này. Bên trong có những đường gân tròn, hình giống như cái hoa nên còn gọi là bắp bò hoa. Bắp này khi trụng sẽ mềm và giòn rất ngon nha các bạn. Muốn bò dễ cắt và mềm hơn khi trụng thì các bạn nên cho vào ngăn đông khoảng 30 đến 40 phút cho thịt định hình rồi mới cắt nha. Cắt thành những lát xớ ngang đều nhau, có độ dày khoảng 3mm như thế này. Không cắt quá mỏng khi ăn mất đi độ giòn nha các bạn. Hành tây sau khi ngâm đá được 10 phút đó, thì mình vớt ra cho ráo nước. Và ướp vào đây 2/3 muỗng canh đường, trộn đều lên. Đường sẽ giúp hành giòn hơn khi trộn gỏi đó. Bây giờ mình pha nước trộn gỏi gồm có nè,
3 muỗng canh nước mắm. Mình dùng nước mắm 40 độ đạm nha. 3 muỗng canh đường. 1 muỗng canh rưỡi nước cốt chanh, khuấy đều lên. Và cho nửa muỗng canh tỏi băm, 1 muỗng cà phê ớt băm và nửa muỗng canh sả băm, trộn đều lên. Bắp chuối bào sau khi đã ngâm được 15 phút thì mình vớt ra rổ cho ráo nước nè. Bước tiếp theo mình trụng bắp bò. Cho vào đây 300ml nước dừa, 200ml giấm. Mình dùng giấm gạo 5% nha. 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Bạn nào không dùng bột ngọt thì mình không cho vào ha. Và cho hành tím và sả đập dập lúc nãy vào luôn. Nửa muỗng cà phê tiêu. Mở lửa đun sôi hỗn hợp. Và mình để sôi khoảng 2 phút cho sả và hành nó ra hương thơm. Sau đó thì mình cho bắp bò vào trụng nhanh cho bò chín tái nha. Rồi vớt ra rổ cho ráo nước. Chờ sôi mạnh trở lại thì mình tiếp tục cho thịt vào trụng từ từ cho đến hết nha. Với 700g bắp bò thì mình trụng 2 đến 3 lần nha các bạn. Lưu ý là không cho thịt vào một lần quá nhiều, nước sôi sẽ mất nhiệt, làm thịt lâu chín dễ bị dai và mất đi độ giòn đó các bạn. Bước cuối là trộn gỏi nữa là xong nè. Cho bắp chuối bào vào thố nè, 1/2 phần hành tây, 1 muỗng canh sả cắt khoanh, ớt sợi nè. Chan vào 2 muỗng canh nước trộn gỏi. Trộn lên. Nhớ cho thêm một ít rau húng lủi nữa nha. Trộn đều lên một lần nữa nha các bạn. Bắp bò đã thật ráo nước thì mình cho vào tô trộn riêng nha, giúp bắp bò dễ thấm hơn và khi ăn mình trang trí thành phẩm cũng đẹp mắt hơn nữa các bạn. Cho vào đây nửa phần hành tây còn lại. Cho sả khoanh nè, ớt, rau thơm. Chan vào 2 muỗng canh nước trộn gỏi. Trộn đều. Rắc thêm mè rang nữa cho thơm ha. Bây giờ mình tiến hành pha nước mắm chua ngọt gồm có 1 muỗng canh rưỡi đường, 2 muỗng canh nước, và nửa muỗng canh nước cốt chanh, 1 muỗng canh nước mắm. Hòa tan. Cuối cùng thì mình thêm tỏi và ớt băm nữa nha. Mình trình bày ra đĩa và thưởng thức thôi các bạn. Trải đều bắp chuối vào đĩa nè. Cho bắp bò lên trên. Trang trí vài đọt rau húng lủi nữa cho đẹp nè. Rưới phần nước mắm còn lại vào giữa và xung quanh đĩa gỏi. Mình mời các bạn thưởng thức qua màn ảnh nhỏ nha. Khi ăn, chấm nước mắm chua ngọt và dùng thôi. Miếng bò mềm, giòn giòn của gân rất là hấp dẫn. Bắp bò thấm vị, chua cay mặn ngọt vừa vặn, kích thích vị giác vô cùng luôn. Thơm và giòn của sả khoanh, hành tây, mè rang nữa. Bắp chuối bào khi đã được thấm nước trộn gỏi, vị chát hầu như rất nhẹ, cảm giác giòn sần sật rất là thích. Gỏi bắp bò vừa thấm vị, vừa kích thích vị giác, mang đến cảm giác tươi mới sảng khoái khi dùng. Bắp bò kết hợp với bắp chuối, phải nói là vô cùng hợp nhau, có thể ăn nhiều vẫn không ngán, ăn no vẫn còn thèm đó các bạn. Chúc các bạn làm nhiều món ngon cho gia đình các bạn nhé. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và bấm vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều món ăn mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.